tiếp nối chương trình đến bài Sa Đéc. Bài này Đức Thầy viết tại Sa Đéc đêm rằm tháng 4 năm Canh Thìn. Non tuyết xanh ru rừng thăm thầm, đem thân phàm tâm đạo siêu xanh. Đến ngày nay còn ràng lây danh khắp bốn biển, dân lành sùng bái. Muốn lập đạo có câu thành bay, sự trung chuyên của khách thiền môn khắp sao châu nước tiên. Đồn ta chịu khổ, khổ cho ba tăng. Tiếng gọi đời sông mê hải lanh, chạm lời quyền vào có cạnh tranh. Bước gai trong đường đủ soi sành, đành tách gót lìa quê hương già. Ta cũng chẳng lấy chi buồn bã bởi sự thường của bậc siêu nhân. Dầu gian lao già sắc chẳng sờn, miệng sành chúng thông đường dài của đấng từ bi.
lòng lão yêu đương, xe rồ xăng dục chạy bài bương, đến quốc vàng tình thương nao nức. Khắp ba tầng trở nên bực tức, bởi nạn tay vừa mới dân dương, chốn liên đài bát ngát mùi hương, nhờ chỗ ấy mới thì công đức. Dạy con cả nào đâu thăng cực, tiếng làm thầy phải nặng đôi vai, việc khó khăn lắm lúc khui hay ấy, cũng bởi thầy lai ông tạo. Ông dồi quá cho người hành đạo lúc nguy nàng, thôi chí cùng chặt và bỏ lăng Phật thánh ơi. Chôn Phật đường ráng trao đức hạnh, phải bền lòng mới rảnh trần ai. Chuyện Phật pháp còn dài, khó gặp chữ không không mà có. Lúc trồng rẫy ruồi nhiều sâu bò, bỏ giống hay sao, nấu lóc rành mời biết vàng thao, ai thật tánh ai người giả đạo. Tiếng sấm sét bên tai xót sao cả muôn người ngờ ngáo hỏi han. Nay thân thầy cũng đang bình an, khuyên bốn đạo đừng than lanh tiếng. Tuy xa đường có lời luân biên, bởi bút phận bay liền khắp nơi, ngọc nhờ lao ngọc mới rạng ngời, kim mãi dùa kim kia
người làm phải như tầm trong kén, có muôn tơ bao bọc ấm thân. Sách có câu minh đức tân dân, được thủ trụ quyền khai nhất khiếu. Ta còn thương thương trò liều đều chớ cũng mừng được dịp phố thông đắc đạo rồi cứu vớt tổ tông, cũng như Phật xuất gia thuở trước ngang. Các bậc bầu nước đai cơm tuy cơ hàng mà được danh thơm, hơn phu quý ngồi ôm ba lời. Loài thú rừng săn vật hổ lang đâu biết đạo hàng, chỉ có biết ngủ ăn ăn ngủ. Khi đôi mỏi mắt mài chạy qua vào vật nhỏ đằng đến chết thay đầy lỗ rồi lằn bù nút thịt của loài bào. Đạo mà biết mùi thơm bát ngát, rực như bụi trần mặn lạc thấy ai. Chữ Nam Mô trì giai giữ chay, chay được tánh chay tâm mới quy. Trong đạo Phật quá nên quyền bi, chỗ tâm thần tỏa chỉ nơi thân, muốn cho nên khuya sớm chuyên cần lòng chỉ nguyện sở cầu Phật thanh. Đuốc thiền lâm phương đông chói ánh giác hồn người vượt khói sông mê. Dầu cho nay xa cách sở tề, sao thầy tớ gặp nhau Phật cảnh. Ước trăm họ nhẹ mình
lúc tam tạng Tây phương quyết đau hổ bị loài yêu làm bào hổ lắm phen. Đức từ bi phải lộ trắng đen, lối am tự cũng đi dọc đường yêu tinh làm hồn, thấy đường tăng thơm thịt muốn ăn. Nhờ môn đồ bát giai xa tăng dưới đại thanh tề thiên lòng sáo chữ nhớ không có ngất thì nàng tay cũng thoát như không. Khó tìm cho gặp chủ nhân ông, còn ẩn lạnh nơi dòng xanh lòng ngộ rồi chẳng đợi nhiều kinh thì cũng thấy bốn lại diện mục. Lần thứ chót gọi lời cho bốn đạo rõ lòng, chừng ơn trên ban được lục thông thầy mới được Tây Đông du thuyết ca. Lòng sầu riêng hãy nên nguôi bớt, đừng thở than bận đến lòng ta, để cho thầy đi vào tai bà đặng dạy kẻ đường xa chưa rõ.
nay rừng bụi có người mở ngõ, thì nói theo dấu thỏ đàn dê. Dục gió cu nhiều nỗi thầm thê, dài sanh chung cho rồi mới rành. Cùng hiếm kẻ nghênh ngang, cùng ngành ôi kể sao cho hết thói đời. Mãi say xưa theo cuộc vui chơi, nên kiếp kiếp đời đời lên xuống. Xuôi tiên thanh đổ ra, cuồn cuồn tràn ruộng lòng gieo giống mới nên. Kẻ vô tình chẳng có chí bền, phải xa ngã theo nơi mộng ảo. Giấc mộng vàng đắng truyền đài đào cánh vô sanh, lòng bao mà mê. Mùa nước tràn ngập cả điền đê, đến nước hạ đồng khô có cháy. Cuộc gian nan năm qua đã thấy, luận việc đời cùng biết làm sao lên lưng bạch hạc bay cả trời, tỏ ý từ bi khắp thế gian. Con thảo phục quỳ chầu trước bề cha hiền ngọc đế. Gặm dinh nhục sân trong thế hệ tuồng xưa kia sắp đặt đã lâu, phải chuyển xây trái đất một bầu đằng lửa lọc con tiên cháu Phật. Gồm một nơi sửa sang tim tất sự phân người cùng vật thương phong, cho dương trần rõ luật thiên công, có địa ngục thiên đường hay chăng
rồi sẽ biện minh. Cơn vui tay tự tà thiên đình, cho phép lão tố trần đôi lẽ. Lời thầy dạy thật là cặn kẽ, bao nhiêu tình bác ai góp tôm trong